vô thôi. Và hello, chào mừng tất cả các bạn và đến với channel của mình. Và mình là Khang MC. Mới luôn ngày hôm nay hôm nay mình sẽ thử chơi tự chiến nha các bạn. Thì mình chơi tự chiến khá là ngu nên mình sẽ quay clip sẵn liên tập đây luôn. Vì còn nữa, sau khi quay clip thì máy mình rất là lag nên sẽ rất là thích hợp để mà bắn ấy. Càng lag càng dễ bắn ấy, cái bộ đúng không? Hên xui thôi. Thì trên tay mình đây thì không mình đã giới thiệu rồi quên. Ok, không biết nó có ồn không nữa. Thì mình kéo tâm rất là dở nha các bạn, rất là dở luôn. Nếu các bạn thấy thích video này của mình hãy like, share và subscribe kênh để ủng hộ cho mình nha. Thì mình hiện đang bị bệnh nên cái giọng mình nó hơi bị khàn chút nên các bạn thông cảm chút nha. Ok, giờ mình sẽ bắt đầu chơi vào tự chiến thôi. Mới vô thì mình đành phải đậu phụ chưa lót hết map luôn. Nào biết mình bắn nổi không nữa. Mình sợ thua quá. Chết tía, nãy quên cầm thêm kỹ năng nhân vật của Cla rồi xong phim rồi vậy sao bắn đó, vậy sao chơi. Có kỹ năng nhân vật của Cla mình mới chơi được, nãy quên lấy. Trời vậy chắc trận đầu tiên này là thua, không có thắng nổi đâu. Ui, cái gì mà địch nó bắt nhảy chân vậy. Nhiều phết nha. Giết này cái đi. Đây lút xác coi nó có gì không. Được máu, trời ơi. Mày ấu tha. Trơn. Rồi ngấm luôn. Thôi xong. Rồi, xong luôn. Héo luôn. Rồi, héo luôn. Thôi xong. Héo luôn. Đồng nội kia không có máu nữa. Kiểu này là chết rồi. Héo rồi, 1 cân 2. Máu đâu mà chơi. Trời ơi. Rồi ông nội này cũng ngu nữa, đặt mình chuyện đặt ngay đó. Rồi ngẫm thấy không? Trời ơi, nói đâu có sai đâu. Ngẫm là ngẫm nữa mà. Thì trận thứ hai này mình sẽ sử dụng cây B10B5 nha các bạn. Mình ưa bắn tầm gần hơn á. Mà cái này vừa tầm gần vừa tầm xa mà. Cũng thơm. Ok. Đi thôi. Nó chén hết à. Mình sẽ ở dưới đây mình thủ. Định bắn mình săn mà ông nội bồ bắn hết mẹ rồi. Cái. Đó là gì? Lắc quá. Không có cửa chơi rồi. No, tha. Rồi, chết con mẹ nó rồi. Nóc. Ok. Thôi xong. Rồi, xong luôn. Héo nữa luôn rồi. Lại một lần héo nữa. Rồi, xui luôn. Héo quái ta. Đâu muốn héo đâu mà cứ héo quái. Ơi, xong ông nội này rồi. Rồi, xong. Kẹp thịt luôn. Mình ghét nhất là tình trạng kẹp thịt này. Nói thiệt. Rồi, xong luôn. Héo luôn đấy các bạn à. Tất cả đều đạt lên bảng điểm số hết rồi. Ok. Sao nhỏ quá vậy ta? Nhớ mình đâu có ăn một thịt lộn đâu nhỏ dữ vậy trời. Nhỏ không chút chê luôn. Lút đầu ra. Lút đầu chó ra nó bắn cho SML. Rồi ngẫm luôn. Má để vậy cho chết nữa trời. Má nó cũng dại ghê. Ok, mình sẽ mua cây M1014, trái cây B90. Còn 100 đồng này thì mình đành phải mua mìn. Đó. Cái
gì cũng phải suy nghĩ mình mới có thể ăn ỉa được đó, các bạn hiểu không? Vậy mới có thể ăn ỉa được chứ. Nhầm, lộn cục rồi. Heo lần thứ hai. Sao mày cứ heo hoài vậy bồ? Như nó ke thắng lần kia vậy. Bánh ton dư bay. Ui, đâu bánh keo đù. Bánh ton dư bay. Các bạn cũng quen câu đó nhỉ? Nó đâu rồi ta? Kìa. Đưa đầu chó mày ra. Trời ơi, thốn gì? Ui, thốn. Ngấm luôn. What the fuck? Bắn vậy? Sợ. Các bạn thấy nó bắn đâu các bạn? Ấu xịt. Bắn mà không thấy được chi quéo gì luôn trời. Phải cứt. Sợ ơi. Team thua thảm hại rồi. Giờ đành phải đi săn. Đi đâu mà dội mà vàng đắp chấp phải đá hoàng phải dây gì. Dừng chân ghé lại nơi đây anh cho dạ viên sắp găng mà sờ mà lờn em. Dừng chân lại. Đúng rồi, lại đi. Nhưng nó biết mình chỗ này rồi. Mày sọt cái con. Đừng có nhờn với anh mà mày. Ok, mình sẽ mua cái spa với bơm keo. Tại mình ưa xài bơm keo lắm. Mày bố láo nháo đồ hả mày? Không có nhờn đâu nghe. Đừng có nhờn nghe mấy chú. Ok. Rồi chỗ này chắc là cho những thánh băng ốp. Này dành cho mấy thánh băng ốp rồi. Rồi, đọc rùi luôn. Rồi hiểu luôn. Rồi hiểu luôn. Vậy lên đó nào băng có thể băng ốp. Một viên lên đầu nghe con. Kìa. Đúng rồi, cho tao bắn đi. Lú đầu chó ra. Ui. Thốn. Ý nó biết mà này. Sao khó thấy đường vậy? Mình biết rồi, mình thấy nó đây rồi. Lên luôn. Cắm. Hay lắm. Giết được thằng rồi. Giờ cũng như lợi thế của chúng ta. Đang lên. Trơn tung đáng phải. Ôi. Nóc nè. Rồi xong phim. Chết. Con bồ. Yes. Lại được thắng. Thơm. Hay lắm bồ à. Ok. Này mình phải mua là cái mũ với cái giáp. Mua thêm vài tấn bơm keo. Chết tía quên mua súng rồi. Bắn súng lục. Bên đây có. Rồi xong. Đành bắn 3 cái súng tạm vậy. Có cái súng 17 viên này cũng đỡ. Với thêm cái súng lục này nè. Mình đâu muốn cầm súng lục đâu, nãy bên mua súng. Thôi tụi bay bắn tao đâu muốn bắn gì bắn đi. Đó, tao để gì đó, bắn đi.
đó, ám thiệu cho tụi bay ám sát tao luôn đó. Bắn đi, bắn, không có nào bắn anh vậy, bắn đi, sao không bắn hả? À bắn đi, bắn, không bắn hả vậy, làm gì không bắn, bắn đi, bắn, tụi mày muốn làm tao, bắn đi, sao không bắn? Trời ơi, không mua súng lấy gì mà bắn được, tiện chơi ngu không mua súng. Cảm ơn các bạn đã xem clip hay like subscribe ủng hộ dần nha. Thì mình nghĩ là cái này không bao giờ hay rồi. Ok bye.